Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Nếu trong cuộc sống của chúng ta luôn tồn tại những phán đề như cộng trừ, hút đẩy sáng tối, thì trong thế giới anime, phán đề lại được hình tượng hóa thành những sức mạnh, những tính cách và đôi khi là cả một cuộc đời. Notch và Morgan cũng vậy, hai anh em cùng cha cùng mẹ, cùng sinh ra và lớn lên trong một gia đình, nhưng cuộc đời của hai người lại như hai đường thẳng song song, cứ thế chạy mãi mà không bao giờ có điểm chung. Và trong chương 286 vừa mới ra mắt trong tuần này, câu chuyện về quá khứ của Notch đã được hoàn thiện. Đó là những hồi ức thấm đẫm nước mắt và nỗi buồn. Cùng với đó thì một con ác ma có bộ dạng rất mới lạ đã xuất hiện. Đó là ai? Hãy cùng Anime Wiki tìm hiểu về điều đó thông qua chương 286 nhé anh em. Đầu chương truyện vẫn tiếp nối về hồi ức của Notch. Câu chuyện quá khứ hiện ra khác với hình ảnh chàng lãng tử tóc trắng phì phò điếu thuốc khi trưởng thành. Ở thời thơ ấu, Notch và Morgan giống nhau như hai giọt nước, thế nhưng họ lại tồn tại như hai thái cực trái ngược nhau. Một người sở hữu ma thuật ánh sáng, một người sở hữu bóng ma pháp. Ánh sáng của Morgan xuất hiện thì bóng tối của Notch sẽ biến mất và ngược lại. Ngay từ nhỏ, Notch chỉ làm những gì mình thích và đó thường là những thứ tồi tệ. Còn Morgan thì rất yêu quý mọi người và cũng được mọi người yêu quý. Trong ánh mắt của Notch, Morgan như một luồng ánh sáng không ngừng nỗ lực chiếu những tia ấm áp để cứu giúp thế gian, cho dù đó có là hy sinh cả tính mạng. Cứ thế, Notch dần nhận ra dù hai anh em họ giống nhau về dòng máu và ngoại hình, nhưng sẽ không bao giờ trở thành một loại người giống như nhau. Trên thực tế, đây không phải là lần đầu tiên Tabata đưa những cặp đôi phản đề của nhau vào series của mình. Asta và Juno, một thanh niên khởi đầu là số âm, không có màu pháp, không đẹp trai, lại là bạn thân của Juno, một thiên tài ma pháp, xuất thân là hoàng tử Space, lại còn lạnh lùng đẹp trai. Hai cặp đôi ít được chú ý hơn là Magna và Luke, một người xuất thân từ nông dân và không có năng khiếu phép thuật, còn một người lại rất có thể là quý tộc và sở hữu tiềm năng phép thuật mạnh mẽ. Tuy nhiên, trường hợp của Notch và Morgan có một chút đặc biệt, đó là họ không cùng chung chí hướng, thậm chí là đối nghịch nhau hoàn toàn. Một người ích kỷ, một người thì bao dung, người thì muốn cống hiến tất cả cho đất nước, nhưng người còn lại chỉ muốn sử dụng ma pháp cho bản thân mình. Thế nhưng điểm chung duy nhất trong cuộc đời của họ cuối cùng cũng xuất hiện. Nó đến từ một thanh niên không ai ngờ tới, đó chính là Yami Sukehiro. Theo đó, năm Notch lên 15 tuổi và nhận được sách phép, anh ta nghe giang hồ đồn đại có một tên sở hữu ma pháp rất bất thường, để rồi thích thú và tò mò, sau đó tìm gặp. Thanh niên nổi tiếng đó là Yami. Một điểm rất đáng chú ý trong khung hình này đó là cuốn sách phép của Notch. Vậy là Tabata đã tiết lộ cho chúng ta biết về sách phép của đoàn phó không phải là sản phẩm nhân tạo hay do ảnh hưởng của cấm thuật nào đó mà hình thành. Dù là một công dân Clover, nhưng từ thời điểm Notch nhận sách phép, ở giữa tấm bìa đã có một màu đen thăm thẳm rồi. Sau khi gặp được Yami, trước mặt Notch là một tên nhóc trẻ trâu, đầu không cắt mo nhưng tính cách thì vẫn kiểu thích đấm trước hỏi sau. Trước đây chúng ta cũng từng nghe Julius nhắc đến việc ông biết đến Yami qua những lời đồn về một tên ngoại quốc sở hữu ám ma pháp, sau đó đã tìm đến và mời cậu gia nhập ma pháp kỵ sĩ. Điều đó cũng có nghĩa là thời điểm Notch gặp Yami là trước lúc Julius tìm đến thanh niên này, và kể từ cuộc gặp gỡ đó, hai kẻ cô độc, ma pháp gần giống nhau và cũng thích đập phá như nhau đã khiến tâm hồn của Yami và Notch trở nên đồng điệu. Cứ thế ngày qua ngày, Notch dần trở nên thân thiết với Yami. Cả hai cùng bày trò quậy phá và hả hê khi chạy trốn khỏi các ma pháp kỵ sĩ. Thằng em thì làm công an, ngày ngày vác mông lên phường uống nước tre. Thằng anh thì tung tăng đi phá làng phá xóm. Nghe như vậy là anh em hiểu cái mức độ đối nghịch nhau như thế nào rồi đấy. Tuy nhiên, cuộc vui nào rồi cũng đến lúc tan, ai rồi cũng thay đổi thôi. Nửa năm sau ngày đầu tiên Notch gặp Yami, nhiều sự việc xảy ra và trùng hợp một cách kỳ lạ khi cả Yami lẫn Morgan đều gia nhập ma pháp kỵ sĩ và họ đều là thành viên của hưu xóm đoàn. Quân đoàn được dẫn dắt bởi Julius. Choáng váng vì hiện tại được mỗi thằng bạn thân thiết hợp gu vô cùng luôn, thì nay nó lên đường đi bộ đội. Cái đáng hơn khi với sự giúp đỡ của Morgan, Yami dần hòa nhập với cuộc sống trong quân ngũ và họ ngày càng thân thiết hơn. Cảm giác như một kẻ thất bại, Notch ngày càng khép mình đi. Sau này Morgan cũng nhiều lần tìm đến để thuyết phục anh trai mình gia nhập ma pháp kỵ sĩ, nhưng đáp lại lòng thành đó chỉ là một cái gạt tay từ chối. Cứ thế cuộc sống của họ trôi đi, cho đến khi Notch và Morgan 18 tuổi. Và một ngày đẹp trời, cha mẹ họ gọi Notch đến và nói rằng anh ta không phải là nỗi thất vọng của gia tộc. Ngược lại, họ rất hài lòng về đứa con trai ngỗ nghịch này và quyết định để Notch kế thừa gia tộc. Thực sự bất ngờ phải không nào? Ở bên ngoài xã hội thì Notch là một kẻ lạc lõng và gần như không thể hòa nhập. Nhưng ở trong gia đình thì chính Morgan lại là người khác biệt. Gia tộc Force vốn sở hữu bóng ma pháp và có truyền thống ngâm cứu về ác ma. Họ là những người kỳ lạ có lối sống khép kín và lập dị. Notch đã kế thừa được tinh thần cùng ma pháp đó của gia tộc. Và ngày hôm đó, vai trò thư kế của cậu đã bắt đầu. Chúng ta cũng từng biết đâu đó ở Clover vẫn còn những gia tộc liên quan đến ác ma, minh phủ và nhân giới hoàn toàn tách biệt.
Thế nên rất có thể chính những gia tộc như Fox hay Agrippa của Gordon đã mở đường cho Jared cùng Lucifer đến nhân giới. Quay trở lại câu chuyện, sau khi phổ biến cho con trai những gì cần biết, cha mẹ của Nosh đưa cậu đến căn phòng nơi thực hiện tùng ma nghi. Tại đây, khi chứng kiến những thứ huyền bí, đáng sợ mà cũng rất đẹp đẽ ấy, trái tim của Nosh đập loạn nhịp và anh ta bắt đầu trở nên phấn khích. Cũng từ đó, thêm một lần nữa định mệnh sắp đặt cho sự trái ngược của cặp anh em nhà Fox bắt đầu. Một người thì xả thân để cứu nhân độ thế, còn một người thì lại đang bắt đầu tìm hiểu về nguồn sức mạnh đen tối nhất, thứ có thể hủy diệt mọi thứ trên thế giới này. Trong suốt thời gian sau đó, Morgan và Yami dần trở thành cặp đôi ánh sáng và bóng tối hoàn hảo. Họ hoạt động năng nổ và là những gương mặt ưu tú trong dàn ma pháp kỵ sĩ. Trong khi đó, Nosh dùng hầu hết thời gian để nghiên cứu về ác ma và dần thể hiện tài năng vượt trội với nó. Lúc này anh ta đã khế ước thành công với 4 ác ma và nhanh chóng kiểm soát hoàn toàn sức mạnh của chúng. Trong mắt cha mẹ, Nosh được coi là một thiên tài. Cứ thế đắm chìm trong những lời khen, sự kiêu ngạo của Nosh lớn dần và anh ta bắt đầu có dấu hiệu không chơi đồ nhưng vẫn ảo tưởng sức mạnh, là niềm hy vọng của gia tộc. Cha Nosh trao cho anh ta một chiếc vòng tay và muốn con trai mình thực hiện giao kèo với một ác ma cao cấp có tên là Lucifer. Ông ta tin rằng Nosh có thể làm được điều đó, thế nhưng niềm tin ấy đã hoàn toàn sai lầm. Minh Phủ là thế giới vận hành theo quy luật mạnh được yếu thua. Nơi đó được cai trị bởi 3 ác ma cao cấp vô cùng mạnh mẽ. Chúng lần lượt sở hữu sức mạnh của trọng lực, thời gian và không gian. Lucifer chính là một trong những tay sai của 3 tên ác ma kia. Nếu khi ước thành công với nó sẽ nhận được một nguồn sức mạnh vô cùng khủng khiếp. Vì thế anh ta dần trở nên phấn khích và muốn ngay lập tức thực hiện nghi thức tùng ma nghi. Thế nhưng ngay lúc này Morgan bất ngờ xuất hiện. Anh ta cho rằng sử dụng cấm thuật là một tội ác và nó cực kỳ nguy hiểm. Là một ma pháp kỵ sĩ, Morgan tuyệt đối không thể đứng nhìn người thân của mình đi vào con đường tội lỗi. Câu chuyện được đẩy lên cao trào, ánh sáng và bóng tối đang trực tiếp đấu tranh với nhau. Tuy nhiên bỏ qua lời nói của đứa em trai, sự ích kỷ và khao khát muốn chứng tỏ bản thân của Nosh tuôn trào, anh ta quyết định đặt chiếc vòng tay kia sẽ vượt qua giới hạn và bắt đầu nghi thức tùng ma nghi. Về bản chất, tùng ma nghi là nghi thức giúp con người thuần phục ác ma. Trong khu vực thi triển, nó sẽ hạn chế sức mạnh của ác ma nhằm tăng tỷ lệ thành công cho người triệu hồi. Điều đó lý giải cho chúng ta lý do vì sao khi Asta triệu hồi Libe, Kun lại không mạnh như những gì đã thể hiện trước và sau đó. Ngoài ra, nghi thức này cũng có những quy tắc nhất định. Đầu tiên, nếu người triệu hồi thất bại trước ác ma, cơ thể của họ sẽ bị chiếm đoạt và trở thành một con quái vật. Quy tắc thứ hai, vì tùng ma nghi là nghi thức nơi con người sẽ 1-1 với ác ma, nên nếu người thứ ba can thiệp vào quá trình này, họ sẽ chết ngay lập tức. Vì thế đúng như Morgan nhận định, đây thực sự là một ma pháp cực kỳ nguy hiểm. Tuy nhiên ở thời điểm đó, Nosh không nghĩ sâu xa đến vậy, và khi Lucifer xuất hiện, bầu không khí ngay lập tức trở nên vô cùng nặng nề. Trước mặt mọi người là một con ác ma to lớn với 4 chiếc sừng, một đôi cánh và một chiếc bụng khá là tròn trĩnh. Áp lực tỏa ra từ nó lớn đến mức ngay lập tức khiến Nosh đứng hình. Dù tùng ma nghi đã kìm hãm sức mạnh của con ác ma, nhưng nó vẫn quá khủng khiếp. Thậm chí Lucifer còn có thể can thiệp ra khỏi vùng không gian thực hiện nghi thức và giết chết tất cả những người xung quanh, ngoại trừ người đã triệu hồi ra nó. Đối diện với khung cảnh đó, Nosh muộn màng nhận ra rằng tên ác ma kia là thứ anh không thể nào giao kèo được. Ngay lúc này, bất chấp tất cả, Morgan xuất hiện và phá nát chiếc vòng tay kia. Tùng ma nghi cũng bị hủy bỏ, nhưng người em trai yêu dấu của Nosh thì đã ra đi mãi mãi. Trước khi hy sinh, Morgan đã thừa nhận rằng dù đã biết gia đình mình sử dụng cấm thuật nhưng đã không báo cáo điều đó với hội đồng ma pháp kỵ sĩ và cho rằng đây là kết quả anh đáng nhận lấy. Morgan cũng luôn khao khát được sát cánh cùng Nosh để bảo vệ vương quốc. Khi đó họ sẽ ngầu bá cháy như những kỵ sĩ ánh sáng và bóng tối vậy. Về phần Nosh, mặc kệ tình trạng sống chết của cha mẹ, ôm đứa em trai vào lòng, Nosh biết rằng tình yêu anh dành cho Morgan lớn hơn bao giờ hết và thừa nhận rất muốn sát cánh cùng em trai mình, nhưng anh sợ sẽ làm ô uế ánh hào quang của nó mà thôi. Gào thét vì hối hận và một kẻ đắm chìm trong thế giới ác ma như Nosh bắt đầu cầu xin sự thương xót của Chúa, thế nhưng tất cả chỉ là vô vọng mà thôi. Nosh biết rằng một kẻ từng chỉ làm những gì mình thích, không quan tâm đến bất kỳ ai thì sẽ không có quyền gọi tên Chúa khi gặp khó khăn. Vết thương cùng sự hối hận ngày hôm đó sẽ chỉ chấm dứt cho đến khi anh trút hơi thở cuối cùng mà thôi. Đoạn hồi tưởng về quá khứ ấy cũng kết thúc ở đây. Quay trở về hiện tại, khi cơ thể đang bị treo lơ lửng bởi những cột băng trên không, Nosh mạnh mẽ nói rằng tại đây anh sẽ vượt qua giới hạn một lần nữa và chương truyện chính thức kết thúc. Một chương truyện rất buồn phải không nào? Mỗi người đều có một câu chuyện và ta sẽ chỉ hiểu họ hơn khi biết về câu chuyện đó. Qua đoạn hồi tưởng về quá khứ của Nosh, chúng ta đã hiểu rõ hơn về vị đoàn phó này, về lý do vì sao anh lại có lý tưởng công lý có phần phản diện như vậy. Người tốt ngay từ đầu đã tốt, người xấu thì dù có thế nào cũng vẫn là người xấu. Ngoài ra có một điểm đáng chú ý nữa trong chương này, đó là cái tên Lucifer. Hắn rất có thể chính là tay sai của Lucifer.
Và dựa vào hình dạng khá giống nhau lúc sử dụng sức mạnh hắc ám của Dante và Morris thì chúng ta có thể dự đoán dường như Lucifergus đã khế ước với Morris. Đó cũng là một kịch bản rất hợp lý khi Nurse hiện đang rất muốn giết chết Morris để đóng cánh cổng minh phủ. Nếu Morris là ám chủ của Lucifergus, Nurse hiển nhiên sẽ đối đầu với kẻ đã lấy đi tất cả của anh và cũng từ đó nút thắt câu chuyện được mở. Trong chương sau, chúng ta sẽ cùng nhau chứng kiến màn vượt qua giới hạn của Nurse và có thể Asta cũng sẽ xuất hiện. Hãy cùng nhau chờ đợi nhé anh em. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.